Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi thoát khỏi sự tra xét của thượng quan sách, Quỷ Lệ đã ôm Tiểu Hôi tiến vào bên trong tế đàn thần bí. Nên theo từng bước chân của hắn, bậc thang cũng vì dung nham nóng cháy mà hiện lên ánh đỏ như những hòn than. Càng tiến vào, nhiệt độ càng tăng cao. Với đạo hạnh thâm sâu như Quỷ Lệ mà lúc này cũng không tránh khỏi chật vật. Ngay sau khi hắn đẩy cánh cửa đá bước vào, vô số những hình khắc hung thần trên sàn đá hiện ra. Khi tiếp cận thứ này, hắn phảng phất đã bị những đổ tượng dụ dẫn sự hung bạo trong thâm tâm. Phệ Uyết sát ý trong lòng hắn càng lúc càng mạnh mẽ, nhưng kỳ quái là thân trí của hắn không ngờ còn có thể bảo trì sự tỉnh táo, toàn thân chưa bị hãm nhập vào cơn cuồng loạn. Chỉ là người hắn tuy tỉnh táo, nhưng luồng khí hung bạo cường liệt bị đè nén bên trong, càng làm cho cơ thể hắn đau đớn ghê gớm. Cùng lúc ấy, Tiểu Khôi trên vai hắn cũng phát sinh biến hóa, trong đôi mắt khỉ, giờ đây ánh kim quang lại xuất hiện, nhưng đằng sau sắc màng lại lấp lánh càng nhiều ánh đỏ hơn, cứ như màu phệ huyết cuồng loạn trong mắt Quỷ Lệ. Trước tình hình đó, hắn chỉ có thể dáng nhẫn nhịn đè nén luồng xung động xông lên từ phệ huyết mà tiến sâu vào chỗ luồng hồng quang đang phát ra ở trung tâm tế đàn. Lát sau, Tiểu Hôi bất ngờ nhảy xuống, nó hạ mình ngay trên một khối kỳ thạch ẩn hiện có ánh đỏ màu máu lưu chuyển. Cho dù hắn đã tu tập ma giáo thiên thư lâu năm, cũng cảm thấy tà lực trong đó không phải là tầm thường. Chỉ trong giây lát, cụm hồng quang giữa không trung ngưng tụ lại thành một vòng sáng màu đỏ như một đống lửa và biến mất. Không gian lúc này bỗng phảng phất như an tĩnh trở lại. Nhưng đó chỉ là bình yên trước cơn giông, bởi ngay sau đó, một tiếng gầm lớn vang lên, một con cự thú toàn thân trên dưới như một ngọn lửa thiêu đốt liền bước ra. Ngay sau đó, hỏa diễm dị thú lại giống lên một tiếng, rồi phóng người đến chỗ Quỷ Lệ. Hắn vội tung thanh phệ hồn lên không trung, rồi thi triển ra một đồ án bát quái. Tích tắc sau, con dị thú và bát quái phủ do Quỷ Lệ tế khởi đã đụng vào nhau. Một cách hắn vừa dùng chính là Thái Cực Huyền Thanh Đạo. Công pháp đạo gia chân pháp, uy lực tự nhiên không phải tầm thường, hỏa diễm dị thú cương nhiên đã bị ngăn cản lại. Nhưng mà không đợi hắn kịp ra tay tiếp, hai mắt Tiểu Hôi bỗng đỏ như máu, rồi phóng về phía con dị thú kia. Chỉ thấy nó hét lên một tiếng, trên trán con mắt thứ ba của Tam Nhãn Linh Hầu đã liền xuất hiện. Quỷ Lệ vội hướng ánh mắt về phía Tiểu Hôi, cơ thể nó vẫn đang trong quá trình biến hóa. Động tĩnh này chỉ khiến con dị thú kia bất ngờ dừng lại giây lát, rồi tiếp tục phóng người lên. Trong tình hình cấp bách, Quỷ Lệ vì bảo vệ Tiểu Hôi mà thi triển, đồng thời đại phạm Bát Nhã cùng Thái Cực Huyền Thanh Đạo. Hỏa diễm cùng lực đạo kinh khủng nháy mắt va chạm, một tiếng nổ bạo phát mang theo kình khí đánh lui song phương về hai phía. Khoảnh khắc Quỷ Lệ phun ra một ngụm máu tươi, phệ hồn trong tay hắn như hút sạch, khiến hồng quang dần sáng lên. Chốc lát, tính tàn bạo ẩn sâu cuối cùng đã không thể áp chế được nữa, Quỷ Lệ ngửa mặt lên trời gầm lớn. Hắn phảng phất hóa thân thành một hung thú tàn bạo, đối chọi cùng với hỏa diễm dị thú trước mặt. Bên trong đại điện nóng hừng hực, không khí xung quanh tựa như bị thiêu cháy. Đúng lúc này thì Tiểu Hôi cũng hoàn thành quá trình biến hóa, thân hình nhỏ bé của nó bỗng chốc biến lớn ngang ngửa với hỏa diễm dị thú. Ngay sau đó, một người một thú liên thủ tấn công con dị thú kia. Qua vài đòn giao đấu quyết liệt, ngay khi Quỷ Lệ dùng toàn lực công kích dị thú thì bất ngờ huyền hỏa giám trên tay phải bỗng thức tỉnh. Một luồng khí thuần dương đẩy lui luồng khí bạo lệ của Phệ Huyết Châu trong kinh mạch trên thân thể hắn, khiến Quỷ Lệ khựng lại. Thế thế, Tiểu Hôi gầm lên phẫn nộ, thân hình to lớn đột nhiên phóng lên, hai quái thú khổng lồ ầm ầm húc vào nhau rồi rơi mạnh xuống đất, cả tòa đại điện lúc ấy rung động không ngừng. Quỷ Lệ vô lực nằm dài trên mặt đất, đột nhiên bị một cơn đau đớn cùng cực giằng xé, không thể động đậy, chớp mắt chỉ thấy một màu đỏ của máu, nhưng chẳng hiểu vì sao, trong đầu hắn đột nhiên thanh tĩnh lại. Ngay lúc này, huyền hỏa giám bay lên không trung, nháy mắt nó hút lấy hết thảy những tượng hình hung ác trong đại điện rộng lớn. Hỏa diễm dị thú bỗng nhiên dừng lại, cái đầu khổng lồ từ từ chuyển động, hai mắt như lửa đỏ bừng bừng dán chặt vào huyền hỏa giám trên tay phải Quỷ Lệ. Lát sau, có vẻ không cách nào kháng cự, hỏa diễm dị thú đột nhiên co hai chân trước, quỳ xuống, cái đầu to lớn hướng về phía huyền hỏa giám gật 3 lần, liền đó hừ khẽ một tiếng, lửa đỏ toàn thân đột biến ảm đạm, toàn bộ hỏa diễm dần biến mất. Cuối cùng, toàn bộ thân thể cự thú cũng từ từ tiêu tán. Trên đỉnh đầu, nơi hỏa diễm dị thú vừa xuất hiện, lộ ra cửa động tiến vào tầng thứ hai. Lúc này thì Tiểu Hôi cũng đã biến lại bộ dáng chibi như hàng ngày. Ngay sau đó, Quỷ Lệ đứng dậy, ôm theo chú khỉ nhỏ hướng về phía tầng 2 của tế đàn thẳng tiến. Đến đây thì cũng hết tập 41 Chu Tiên 3D. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.